Ok, bắt đầu cả livestream của tối ngày hôm nay thôi. Chúc mọi người là con eo noi. Tập này tập 6 thôi. Nên đợi tôi sẽ điều chỉnh cái đồ đọc comment chứ. Thì tôi phải đẩy hai cái vừa điện thoại với vừa máy tính luôn. Nào mà comment nó chạy nhanh trước thì tôi đọc trước. Thì tôi phải đẩy hai cái vừa điện thoại. Ok, được rồi. Vô đây. Golden Butterfly. Hình như là cái nhiệm vụ giết người thì phải giết người trên đồi á. Mà bắt ông chồng tình nghi lớn nhất nhưng chắc không phải ông chồng đâu. The Golden Butterfly là con bướm vàng. Cái này là nạn nhân rồi. Ai đây? Ủa cắm cây kìa. Trời ơi. Một cái một bể đầu luôn. Rồi, bắt cảnh sát rồi. Galloway. Got it, Skipper. Đúng rồi, đại quý. Rồi có tôi sẽ đưa cậu ta theo. Tôi sao cậu ta cũng là cộng sự của tôi. Bắt nhầm rồi đó. New case. Vụ mới. Một người phụ nữ da trắng bị vứt một cách lộ liễu ở ngoài bãi cỏ. Captain's trying to fend them off. That sounds awfully similar. Nghe thật là First quen. rule of police work is make no assumptions until you've seen the evidence. Skipper wants you to have your news. Cái luật đầu tiên của người cảnh sát là không được giả định bất cứ gì hết trước khi mà mình tới hiện trường. I think I know the place where they found the lady. It overlooks Sunset Boulevard. Let's go. Guy gave his wife a tap. They all stay in love and war. Tôi đang cố gắng sẽ không xài tới cái giác quan. The only reason some people get lost in thought is because it's unfamiliar territory. She wants a 5-star goddamn wedding. Còn đi xe khác hơn so với cảnh sát bình thường ha. Can you drive to this one? Trong kia chở đi. Có một cái đầu tôi là để đi suy luận thời gian đâu chạy một xe. Not bad for your first time at bat. Thanks, Rusty. But don't go getting ahead of yourself. That's one clearance under your belt. Now it's a new day with a new dead lady that needs our attention. And no assumptions until we see the evidence, right? Right. See, I knew you were a fast learner, Phelps. We might get along after all. Ở trong cộng sự mình cũng khó tính. Now boys, Các cậu, you know as much as I do. tôi chỉ biết như đó thôi. Tôi sẽ tổ chức họp báo ngay sau khi khám nghiệm hiện trường. Tôi đã gọi 2 thám tử giỏi nhất của mình tới vụ này. Người vừa đưa thanh gươm công lý để con ác quỷ. Aren't there similarities between this murder and the murder of Celine Henry and of Elizabeth Short for that matter? You don't believe there's a crazed sex killer at large preying on women? Boys, be sensible. We have the greatest police force in all the world with the greatest scientific investigators at our disposal. How can any killer continue to be that? Be advised. We keep the gas chamber at San Quentin primed for the sons of Cain who continue to believe they can take a life in the city of angels. Yeah, right. Any new leads in the Dahlia case? Run along, boys, and let these officers get to work. We have God's work to do here and it can't be delayed. What do we have, Captain? Có gì đâu quý. Another woman sacrificed. Speak to Carruthers. I want daily reports, gentlemen. This is awful. Just awful. Why can't we get any closer? Vô đây.
I was first on scene. Ông là người đầu tiên tới hiện trường. It's got to be something big, right? You find her, Gonzalez? Not me. Family out for a stroll. I was first reporting. Can you show me the body? It's under the pepper tree, this way. Bây giờ So what's going on over there? I don't know what makes you so stupid, but it really works. nó không phải giết ở đây, là nó giết ở chỗ khác xong chở tới đây giật, cũng là trên đồi này luôn. Ở trước cũng trên đồi này. Rồi lại lỏng pháp y nè. Here she is. Dấu chân kìa. The stomping angle in the Henry case, was it reported in the press? Sure was. Every detail a copycat would want was there in the story. Này là phải dấu chân cứ điều tra cái gì chứ đã. Bóp. Sao lại có bóp đây? Tiền rồi. Để tên. Well, we have a name. Chứ là đâu có tên rồi. Muller by R&I. Back in a second. Tiền. If the motive was robbery, why not take the money? Nếu mà không phải là cướp gì tiền, tại sao còn tiền nằm đây? Có cướp gì tiền mà tiền nằm đây? Với tao là không phải cướp gì tiền rồi. Giết gì tiền rồi. Cảnh sát nạn nhân đây. Tao bị lọc đầu không? Rồi lại có kìa. Lại đúng cái tay đeo nhẫn. Fourth finger, left hand, a wedding or engagement ring, violently removed. Bị rút ra một cách tàn bạo. Để cấp chiếc nhẫn rồi. Looks like she was tied up. Phải có vẻ bị chối. But that would leave a mark on her other wrist too. I think her watch might have been torn off. Không phải. Cái đồng hồ bị giật đồng hồ ra. Nhưng đợi tôi xíu. Hai go game, hôm qua em có vô coi cái mặt coi. Giờ mà tới những cái vụ án gọi là kinh khủng khiếp rồi đó. Cái vụ án đơn giản này. Vết cổ kìa. Mark is very distinctive. I'll do some comparisons back at the lab and get back to you. Chắc bị xiết cổ chết đó. Vụ gì nữa nè, vụ giết người trên đồi. Vụ giết người xong rồi đẹp lên đầu dục. Bị dậm mà. Không bị dậm đúng không? Chắc hết rồi đó. Detectives, R&I says that Deirdre Mahler of 130 North Bonnie Brae was reported. Mình đã có địa chỉ của nạn nhân rồi đó. By her husband, Hugo Mahler. Được bị báo mất tích giờ sáng nay. Let's grab the husband, take him downtown and work him over. We could have this wrapped up by Giờ phải đi tìm kiếm cả trả chồng What trước. about not making assumptions and going on the evidence? Từ từ, nó có cái gì ở đây nè. Đó. Hộp thuốc lá. Hộp này. Sử dụng nè. Tôi dưới gì tới cô cút chuyện. Trước khi mình đi mình phải điều tra một vòng, một tour một vòng luôn. Thì nó lại có cái gì đó. Để còn có cái gì rồi. Đầu mối. Em giúp anh một like. Ủa? Giúp anh một like nha. Go game. Dấu chân người đàn ông cỡ nhỏ.
Dấu chân này dẫn đến xác nạn nhân. Rồi tiếp nè, trang sức bị mất nè, mẫu dây thần này, nhưng mà tiền vẫn còn nha, chứng tỏ là không phải là cướp gì tài sản. Thôi bây giờ đi tới nhà của nạn nhân thôi. Rồi đi thôi, đi thôi. Cái vụ án đợt trước đó là cũng bị giết trên đồi mà tôi phá rồi, nhưng mà chắc không phải là kia giết đâu, một tay kia chứ. Hình như là vẫn còn vậy thôi nha, tôi cảm giác nó vẫn còn nha, vẫn còn manh mối mà chưa lấy hết á. Chắc luôn. Thấy chân này. Cái này nãy coi rồi. Để đi kiếm một vòng nữa thôi, chắc còn nữa đó. Đó đó, từ từ. Cái này rồi. Coi lại cái xác nạn nhân đi. Có cái dấu gì ở đây nữa nè, nhưng mà mình cái dấu bằng chân đạp lên. Thôi rồi. Chắc nhỏ này là hết rồi, nhưng mà nó chỉ trong này đó, à nó chỉ trong này, giáp phi pháp y. Ôi thôi dược đen, tôi không nghĩ thế. Bộ đó kết thúc rồi, nhưng đây là một cái thằng thảm hại. Có nghĩa là cái ông trong cộng sự của mình đó là ông nói là đã bắt được cái thằng mà thuyền dược đen rồi. Và thật ra là cái vụ án giết này giống như cái vụ án trước luôn. You finished? No, I'm not. At a glance, I would say strangulation was the cause of death. Sơ qua là biết là do xiết cổ mà chết. Angry boyfriend. They were married, they'd be at home, not humping out here in Lover's Lane. Cái chuyện còn không tin nha. You spoken to Carruthers yet? Can we discuss this later? Thôi đi ra đây, tôi tới nhà nạn nhân đi. Hết rồi đó. Chạy trước ổng cho ổng là ổng chở mình. Dễ gì. Bắt tôi chở qua đâu được. You can drive. Still might be some play in the boyfriend angle. I thought we were on our way to lock up the husband. If it doesn't work out, that is. Deirdre Muller has suffered enough. More than enough. You shouldn't make disparaging comments about her without even the slightest inkling of what she was like. She was a woman, wasn't she? Well, around about my third divorce, I realized women might not be the pure angels we imagine. You're married, ain't you, Phelps? Don't make any insinuations about my wife. Hey, she's a woman. She's the mother of my children. You're a father, Cole? But don't tell me your eye don't bend. This conversation is over. Nói chung là ông cộng sự vẫn là tin là cái vụ này vụ khác chứ không phải là vụ thuyền đen, mà tôi vẫn nghĩ cái thằng là cái thằng chủ mưu vẫn chưa được bắt đâu.
Chưa bị bắt đâu, mà bắt nhầm thôi. Bắt chỗ rồi. Không ai mở cửa không? Ai đây? Phelps and Galloway, LAPD. Is your father home? Cho cháu qua nhà không? Ta sẽ về sớm. What's your name? Và cháu là gì? Tiểu thư. Eloise Mahler. Can we come in? Và chú vào được không? Tôi chắc là được. Thank you. Ồ, để con nít ở nhà mình nè. Tôi mới bảo để con nít ở nhà mình vậy là phạm luật đó. Tội. Game này có cùng hãng với GTA không? Tôi cùng hãng em. Nhìn cái đầu quả là tựa tựa nhau đúng không? Bây giờ trước khi đi hỏi con nhỏ này thì mình sẽ đi điều tra cái nhà đã. Rồi tôi có bảo hành trẻ em gì không? Giấy tờ gì đây? Incidental. Không quan trọng. Happy birthday. Nhật à? Nhật cái này à? My partner will explain everything when he gets back, okay? There's nothing to worry about. Tôi đi nước. I doubt it. Nói chung là cái thời này là vẫn chưa có dấu vân tay nên đang nấu ăn. Don't think this is anything. Not sure this means much. Điều tra cho kỹ. Đây vô phòng con bé đi. Nhỏ này chơi violin. Bé này chơi violin. Anh em nghe âm thanh ổn không mọi người? Cái này có rồi. Rồi. Ý hả? Doesn't look like anything. Ổn đúng không? Nghe hôm nay ok hơn đúng không? Mới làm xong cái phòng ấy. Đây chắc phòng của bà nạn nhân nè, đôi dài. Một lần câu cỡ số 8 luôn. Giày công nhân cỡ số 8. Nhận mấy cái trường phòng mới làm được khoảng 50%. Ngày mai nữa mới xong, để ngày mai hoặc ngày mốt nữa mới xong. Rồi là nhẫn. Và không có nhẫn rồi. No sign of a wedding ring. Không phải dấu hiệu nhẫn cưới. Cái nhẫn bà mang đó bị ăn cắp. Hình như là cái thằng này lựa những cái người phụ nữ có chồng cũng mất tiêu cái đồng hồ luôn. Đúng rồi, đồng hồ đeo trên tay của bà đó bị bắt bên cắp này. Soi cho kỹ. Tôi đi ra ngoài đây. Đi ra ngoài coi có gì ngoài đây không. Có khi nó giấu vào đây không chừng. Không nước. Mấy cắt cỏ. Mấy cắt cỏ nha nè. Này cắt cỏ bằng tay đẩy đi. Đem coi tôm cherry sẽ thấy. Trong đó có cái thùng gì đây? Đốt lửa đây. Tính làm picnic hả? Bạn có này. Không gì mà vô được ta.
Bây giờ đây coi được cái gì rồi? Cái đó không có manh mối gì, mới được có đôi dài thôi. Đôi dài làm việc ở số 8 nè. Không có bằng chứng gì đó. Chút xíu nếu mà con nhỏ này nói xạo là tàn được nghi vấn rồi. Hù nó thôi. What do you think? All right, talk to the girl, but easy does it. Nói gì mấy nhưng mà nó nhẹ nhàng thôi. Con nít đó. Is this about Mommy? Daddy is trying to find her. Please tell me she's okay. I'm sorry to have to tell you this, Michelle, but your mother is dead. Do you think you could answer a few questions for us? Could try. Cần cứu tiếp xúc với nạn nhân. When did you last see your mother? Yesterday afternoon. Chiều hôm qua. I went to a dance at Belmont. Cho đến High. buổi hội. Mommy was supposed to pick Nói me ra up. giờ mẹ phải đón cháu nhưng mà So không what thấy. did you do then? I was upset. Chỉ rất một mình. Daddy Thay vào đó came là instead. bố tới đón cháu. Nó xạo rồi. Rồi, để tôi coi ánh mắt của nó. Nó xạo rồi. So you were hanging around the school for Dạ nó quite a xạo while. mà. What happened with your father? I don't know. I called and finally he answered. He came Giờ straight là nghi vấn của away. người bố rồi đó. Người bố là làm gì mẹ nó mà mẹ nó không tới đón, một chút xíu bố tới đón. Mà rất là lâu nha. Chiếc đồng hồ và chiếc nhẫn bị mất. Some of your mother's jewelry was missing. Can you describe her things? Ring, Một chiếc nhẫn, watch. còn một chiếc đồng hồ. I never paid much attention Chứ to không that để ý stuff. cho lắm. Xạo rồi. Ánh mắt rồi coi đá cái mắt này nè. Từ từ nha, đợi xíu coi đá mắt nè. Con nít mình phải đặt nó xạo rồi. Nghi vấn luôn nha. Chứ mình đâu có thông tin gì đâu. You seem reluctant to talk about her jewelry. Sai rồi. It's a touchy subject with Daddy. He thought she wasted too much money on her appearance. Khó rồi ta. Tình trạng hôn nhân của cha mẹ. Your mom and dad are happily married. Cha mẹ, cháu có hạnh phúc không? Tôi nói vậy là sao? Tất nhiên là thế. Nó xạo rồi. Mình không có bằng chứng nữa, hiểu không? Bằng chứng. Nó xạo á. Cùng nghi vấn luôn. They weren't happy, Đúng. were they, Michelle? Vậy là cái hồi nãy là phải là nói dối. Just the once. She said she would leave him if he ever did it again. He bought her a brooch, but Rồi he cha, make up for là it. bố nó đánh mẹ nó nhưng chỉ một lần. He always wore her Còn mẹ gold cháu nói là sẽ nếu một lần nữa sẽ ly dị. You've been very brave. Nói dối không, mình rất dũng cảm ít. Hey, what gives? Daddy, Gì thế này? the police are Mình here. sẽ đến đây. I'll talk to the police. Daddy, Mommy is Go to gone. your room, young lady. She's Không not đi. even out of school. You can't come in here interrogating her like she's Your some wife kind was of... found murdered this morning. Found? Ông chồng ông cũng không biết là vợ But ông she only... quấy chỉ. Rồi, We have some questions that we would like to rồi hỏi ask. ông luôn. Sure, yeah. Yeah, I'll do my best. Cảnh sát đã. Bây giờ phải lựa chọn cái nào đây nè.
Là tôi là Hugo. Please, if that's all, please just leave. So you were here all night. Vậy ông You ấy stayed ở in đâu while cả your đêm? wife went out to pick up your daughter? Yes, that's correct. Ông ở nhà suốt một đêm à? Nói dối rồi. Đó là cái đêm đó ông ở nhà suốt một đêm khi mà vợ đón con gái à? Nói dối. Tại sao? Ông nhỏ con nói ổng là về chút xíu đi đón nó. Chứng cứ đó một người kìa. Ok, nói dối rồi, có cái này nè. Nó là gọi về nhà mà không ai tắt máy. Mày hết chối. Nói dối. You should come clean if you're having an affair or if there's something going on. Ông này có tình nhân ngoài đúng I không? told you I was here. Were you saying I wasn't? So why did you take so long to answer the phone when your daughter Này thì called? nói dối. Okay. Tôi đã đi ra ngoài một lúc. Tôi lấy xe I lần was vòng. driving around. It's my Cách way tôi of thư giãn relaxing. thôi. Đừng dám nói dối tôi. Con. That's it? There's got to be more. Chưa có gì hết. Đừng là chứng cứ đã. Trong hình con bướm. What size shoe do you wear, Mày số mấy? Mr. Mueller? Why do you ask? Sao lại hỏi vậy? It's routine, sir. Tiếp Simple tục thôi, process thủ tục of thôi không? elimination. Nines, I think. Số 9. Tôi cứ thế. Tạo. Tôi kiếm tôi về số 8 trong nhà không? Đúng phải đây nè. Giờ số 8 này nè. Why are you lying to me, Mr. Mueller? Why would I lie to you at a time like this? Hôm nay là đang nói dốc. That's funny. The work boots we found here are Tôi có bằng size chứng trước 8. khi tôi đưa ra kết Why luận lie mà. about it if you've got nothing to Kiểu hide? gì? Because I always get teased about the size of my feet. You know, small feet, small... Always been true in my experience. Có căn tích. You phoned in a missing persons report this morning? Thông báo cho cảnh sát. Giọng Yeah, tích that's sáng này đúng không? Đúng thế. Vợ tôi không My có wife về didn't nhà come vào home buổi last tối. night. She Cô left ấy around- đi vào khoảng She left around 9:30. 9:30. Michelle was out at dance. She called me to let me know that Deidre didn't turn up. Michelle thì đi khiêu vũ. Con bé gọi hay cô ấy không bắt máy. Ông nói dối rồi đó. Tôi có bằng chứng rồi. Cái này thì không có bằng chứng để nói không. Chắc phải dùng tới nghi vấn rồi. Did your wife ever go out Đúng. by herself? Nghi vấn Bars, nha. nightclubs? No. What are you suggesting? You suggesting my wife's loose? Now is not the time for you to be pushing me, mister. Your daughter said you were having an argument. We argued about who would pick up Michelle. I worked a full day. I wanted to come home, put my feet up. Ông nói là ông cãi nhau gì cái việc là đón đứa con. Nó ông làm nguyên một ngày, buổi tối chỉ muốn ở nhà thôi. Sự vô Your lực. wife was beaten and then strangled. In your case, you have no alibi and a history of violence. Ông có từ sự towards vô your lực đúng wife. không? That's not true. Không phải là sự God thật. damn it. Nói dối rồi. Tôi có bằng chứng đây. Đây nè. Chăm hình con bướm nè. Tặng sau vụ bạo hành gia đình. Nói dối. It is true, Hugo.
You're a Nói violent dối, man. là kẻ bạo Try lực. to keep a lid on it at home, but sometimes you lost control. Your daughter and Đừng your nói ông là bị wife mất kiểm soát. were scared of you. Con gái và vợ You sợ don't ông. know anything about me. Anh không biết gì về tôi hết. I know about the golden butterfly, Hugo, and how you bought your wife off the last time you heard her. She liked to spend money, all right? Dresses, jewelry, her hair. It drove me goddamn crazy. Do I look like a Rockefeller? Nobody likes a cheapskate, Hugo. Getting hostile with us is a very 4.4. bad idea, Đúng Hugo. hết luôn. I'm no murderer. Make Không some giết arrangements người. for your daughter, and then Phải present sắp xếp yourself cho to ông, Central sau đó Station rồi for trình báo cho cảnh questioning. sát. You got to be kidding me, Phelps. Put the cuffs on him. This is an outrage. I didn't kill my wife. Your daughter is in the next room, Mueller, so I'm giving you a break. Don't make me change my mind, and don't make me come looking for you. Nói giờ ông vô thu xếp con đi. Con ra đây. Đi chúng tôi. We should go back in there and bust his ass. One, we need to break his alibi, check phone records, canvass the neighbors. Đi hỏi thăm Two, hàng the xóm. motive of domestic Vậy mình violence cũng chưa chắc đâu. probably goes for half the Ông men quýnh in vợ the chưa chắc gì ông là người Three, kẻ there's sát no nhân. evidence tying him to the crime scene. Kìa. Hàng xóm nè. Detective! Các thám tử. Quá chuyên nghiệp chứ sao trời anh. Qua hỏi thăm hàng xóm đây. Ê, đừng có xe đụng nha. Tiền Yes, điều ma'am. tra bị xe I đụng. heard the terrible news over the radio. And you can help us with our inquiries? Yes, Đang cái sir. vụ án giết người kiểu thành vụ án giao thông nó xỉu luôn. I heard Mrs. Mueller screaming. Tôi nghe Did you tiếng see Mrs. Mueller come home của cô ấy late gào last thét night at all? trong nhà. No, not at all. I did see Nhưng Mr. tôi thấy Mueller anh put something Mueller in the incinerator earlier this có morning. gì đó I vô lò told đốt. you he was our guy. Tôi đã bảo Let's rồi get this hắn là bum downtown and into a cell. Look, there he anh is ta now. kìa. Dĩ lẹp ê nó phá rồi. Hồi nãy tôi thấy cái lò đốt rồi gì chứ. Step away from the incinerator. Phát còn cái lò đốt đi. Don't let him get away. Okay, but no shooting. We need this Lò guy đốt to cái gì make rồi? the case. Mày đứng lại. Mày đứng lại. Mày đứng lại. Chạy đâu? Cảnh sát giúp mày chạy đâu? Gán mày chạy đi chứ. Khỏe dữ vậy? Thôi, Not running, Hugo. hết Hands đường where we can rồi. see them. Giờ đây lên. Chạy đâu? Đốt cái dài số 8 chứ. Tôi dài nữa tôi coi rồi, đốt cái gì? Ui, vết máu. This doesn't look good, Hugo. Có vẻ không hay rồi I Hugo can ơi. explain the blood. Tôi có thể giải thích vết máu. Get him booked in at Central, officer. Then Đưa anh put ta him vô in buồng a- giam xong. We'll be speaking with him later. Chưa kịp gì hết trơn là bị bắt rồi. Sir, detective. Tôi nghĩ không phải ông chồng đâu. Có thể là ổng I don't. gọi là ổng biết vợ ổng chết rồi đó. Somewhere to stay, Ổng right? tới You have other family, grandparents? xong ổng mới báo cảnh sát thì sao? Call Aunt Helen, but she lives in Bakersfield and. Call her. We're gonna get someone down here from Juvenile Hall to talk to you in the meantime. Rồi, nếu một á là kêu Clean up. bà dì tới bảo lãnh cho nhỏ này, còn không á thì hai á là phải cho nó vô viện mồ côi. Tôi nghi vẫn Galloway, chưa Homicide Division, badge number 564. chưa phải là trường cấp 3. We get Ray Pinker and a technical services team to a house at 130 North Đó Bonnie là vẫn Bray chưa đâu. Street. Send someone down from Juvenile Hall to look after a Điện young thoại lady. điện thoại đây. Cho nó vô gọi ta. Địa điểm mình chưa quét ra mà. Inform Detective Phelps that the coroner has report waiting at the police morgue downtown when he's available. Pháp y đang gọi mình. Got it, KGPL. Tới nhà xác. Tới nhà xác trung tâm. Tôi lái luôn đi. I'm surprised, you know. I didn't make the husband. Always make the husband, Phelps. 9 times out of 10, it's the closest person to the Vic who does the deed. I'd
knows I've wanted to kill some lives in mine. Có nhà xác để coi coi là bà bị giết bằng cái gì, vật dụng gì. Tôi thấy là hồi nãy là bị đâm đầu mà lúc mà mới vô vụ án á. You know, you could have said that without getting all liturgical on it. I'll try to dumb things down from now on. Appreciate it. Try this one on besides. Game này hơi bị cuốn đó cô game. How's that go? You blame the guy. Coi chút xíu bắt đầu nó cuốn. Of course. Famous Lex Ignoramus. Closes cases, Cole. Puts a lot of people away. Có xíu cổ nữa. Vẫn chưa có gọi là chắc chắn 100% đâu. Ông chồng ông vẫn chưa nhận tội mà. 11K to KGBL. We'll take the 288. Go ahead with the further. Cập nhật thêm thông tin kìa. Tại sao nó cho mình thêm cái trường cấp 3 ta? Sao quẹo tùm lum vậy trời. Game này nó cũ, nó không có vẽ đường cho mình đi, mình phải tự mò. Nó chỉ chấm cái chấm đó rồi xong mình chạy thôi. Con này không phải là GTA nên mình đụng xe cảnh sát không bị sao. Cái GTA đụng xe kiểu đó là một sao liền. Quẹo sắp tới rồi. Different man in front of the captain, Phelps. Đó đụng chết người rồi. Cảnh sát giết người. Đụng bà kia 7 giờ rồi. Vô thôi. Từ nhà xác. Đây để mày. Rusty, thanks for coming. Can you blood type the shoes that we bagged and see if they're a match? Sure. Giống bằng chứng thép. It'll all be in the report, but I'm assuming you want the details. Giống bằng chứng thép. Please. Cause of death is strangulation. Nguyên nhân chết là gì? Correct. Cái cổ đúng không? Chính Take a xác. look at the samples on the bench. Có mẫu dây thần trên bàn nè. Ướm vô thử rồi. Không phải này rồi. Cái cuối cùng cắt luôn. Nó giống đầu của chân. Normal uses for that kind of rope. On boats, mooring lines. Dây thần tàu. Although Ray says that they're sometimes used as bell ropes in churches. Dây này có thể buộc chuông nhà thờ. So are we looking for a sailor or a minister? Well, in my experience, thủy thủ hoặc là một sư. Was Mrs. Muller criminally attacked? No external or internal traces of semen. Đó là không phải là gì tính tình dục rồi. Cái này gọi là nó giết bằng giết để thỏa mãn thú vui của nó, thú tính chứ. Điện thoại đâu ta? Đi ra ngoài đi. Chạy ra ngoài kia gọi điện ra. Ngày xưa thì nó có mấy cái mà đừng có đụng nha. Bữa trước tôi bị đụng hết một lần chết. Quan mạng. Phelps, badge 1247. How can I help, Detective? Are there any messages for me? Looking for a policeman. Yes, Detective. A green 1946 coupe, registered to Mrs. Hugo Muller, has been found in the parking lot adjoining the Belmont High School. Tìm được chiếc xe. Captain
Donnelly wants you to head Từ down chiếc xe there ở trường cấp 3. immediately to take the school À, trường cấp 3 của con bé kia đó hả? Thanks, man. Nói trường cấp 3 ra đây coi chiếc xe của nạn nhân. Hèn chi. Đi ra ngoài. Từ đó. Để tôi vẽ địa điểm ra. Cho nó chở. Tôi chở mất công đụng chết người. You know the way. You can drive. Not exactly the happiest of places, the coroner's office. Carruthers is a good man, professional, diligent. If you're working with a pro, it's easy to overlook the grim realities of a place like that. Funny job, that. The coroner's. How so? No, you don't want them enjoying their work too much. The wrong kind of man can get awfully lonely rattling around a joint full of corpses. Rusty, that's like something out of the pulps. Been reading the same ones as me? I thought you were usually too drunk to get through a magazine. You know, if I close one eye and squint, you can just about make out the print. Giống GTA trường học. This is the car? Yes, Chiếc sir, xe đây à? Detective. Đúng Have you looked it over? thám tử. Superficially. I was told to wait for you guys. Thanks. We'll take it from here. What time did you see the person park the car? Late last night, after school social, maybe 1 a.m. I've been keeping a good eye out lately. We've had problems with the child molester. And this was the same man? I don't know, sir. I mean, I'd like to say yes, but truth is, it was pretty dark. All right. Tell me about this man you've been having trouble with. He hangs near the playground, tries to befriend the children. He was around here last night before. Thằng này nó hay gọi là quấy rối giờ tình dục. Yes, sir, I would say so, Nữ yes. sinh nữa. Nên ông này ông hay để ý ông này là Son of a bitch now. Okay. Hey, you! Go, Tiếp theo. Phelps. I'll take the car and see if I can cut him Đối tượng off. mới tên quấy rối trẻ em. Để đâu? Tao điều tắt. Hai Nhung. Anh đang phá án nè. Vô đây giúp phụ anh phá án nè. Chạy đâu? Là thằng quấy rối tình dục trẻ em nè. Ông bảo vệ ông thấy thằng này lãnh giảng hoài nên ông để ý. Rồi đợt có chiếc xe lạ là của bà mẹ của con nhỏ, bà mẹ nạn nhân á, bà nạn nhân á, ở đây nên ông nghi ngờ. Đúng nó, đúng. Trời, ông đúng nó. Đúng là tôi khỏi dí. Dí theo. Chạy đâu? Nó là dễ sợ. Chụp mắt, chụp. Đi theo. Nó chạy giống như chạy gì Đi theo. Chúng nó chạy dữ gì trời. Quá chạy rồi. Thôi, tôi thấy nó gần lắm mà sao càng ngày chạy càng xa vậy. Đúng nó. Đúng rồi, hết chạy. Với nhau rồi. Mày. Bà hiếp. Dám đánh nhau với cảnh sát. What's your name? Đó là gì? Who's asking? We can do this the easy way or the hard way. Name's Eli Rooney. You've been in trouble with the law before, Eli? Rooney. Some. What are you doing around here? I like to keep an eye on the children. Strictly Để ý tới bọn trẻ. Eli? Don't sass me, boy. A woman was abducted here last night, Eli, and murdered. And I would love to make you for that, you oaky motherfucker. Well, I wouldn't know nothing about that. A woman, you say? I like them a little younger than that. Turn out your pockets, Eli. Now, why would I do that? Because I'm about to break Thằng your này nó fucking chỉ skull. gọi là gì? Trẻ em nhỏ tuổi thôi. À, nó lộn cái này. Under arrest, Eli. You Đây are bắt. in very deep trouble. Anh này dính cái gói lớn rồi đấy. Châm hình con bướm. Why bother with the paperwork, Eli? I'm going to take out my gun, and I'm going to count to 5. Let's see how fast you can run now. Hang on a goddamn minute. I found that thing in the parking lot. Get some backup out here, Rusty. We need to get this one downtown and into a cell. Nó lộn được cái
châm cài Tell them we got a kitty rape. của nạn nhân nữa. They can roll out the red carpet. Vẫn chưa nghi ngờ được là phải thằng này là sát nhân hay không. Thằng này nó chỉ thích kiểu là con nít thôi, ấu dâm nữa. Giờ điều tra đó, đi điều tra điều tra chiếc xe này trước đúng không? Cốp xe, dây nè, cái này để xiết cổ nạn nhân nè. Skin samples. We better get Ray Pinker out here. Cái búa đập tàu nè. Chiến Thái cũng bị bắt luôn rồi. Áo nó mặc ít. The overalls are stenciled HM. Muller is a mechanic. I wonder what Eli does for a living. Bộ đồ gây án. Xong rồi hả? Để đi trung tâm. Nhanh vậy. Từ từ để gọi ông qua kia, gọi ông pháp y tới đây đây. Cào quá, chân bộ cực quá. Qua bên đường mới có điện thoại công cộng. Phelps 1247. 247. Mã số nhân viên. How could I help, Detective? I need interrogation set up at Central for both suspects being held in the Muller homicide case. Certainly, Detective. I'll get in touch with the watch commander. Thanks for your help. Rồi về trung tâm để thẩm vấn. Căng não nè. Vừa thẩm vấn con chua lắm. Buộc tội. I say we make Rooney for this. I think we should lay it on him. He was near the car. He had her jewelry. You drive. I need to go over the case. case. Kia chở đi. Ta lái yếu dễ giết người luôn. Không phải có một thanh tra khác để điều tra tôi. Who cares whether he did it? You have kids, Phelps? He needs to be taken permanently out of harm's way. And we let Muller slide? For a while. He gets a free pass for now. Rồi, vô thôi. You better not go soft on me in here, Phelps. We'll work the evidence, Rusty. Let him do the rest. Vô phòng phỏng vấn. I've been in this job 20 years. I never fired like that. Đây rồi, như nó có 2 phòng. Keep talking. Someday you'll say something intelligent. Here's where we stand. Tôi thế nào, Hugo? Your next Bạn door sớm neighbor screaming cái coming tiếng from la the house. trong nhà ông. You were burning your Ông đã cố gắng thiêu hủy đôi giày của mình. You have no one who can confirm your whereabouts last night. Your daughter says you're a violent man. Một gái nói ông là cái bạo lực. Cô đã đủ thứ cần thiết để tống anh vào tù rồi. I didn't do it. Mà anh chỉ có một lần bào chữa là tôi không giết người. Give me that lie test. I can prove it. Tôi thề là tôi không giết vợ mình. Why did you burn your Tại shoes? sao ông lại đốt dây giày của mình? Because I knew you'd Bởi never. vì tôi biết anh sẽ không bao giờ tin tôi. Chắc là phải qua nói chuyện thằng kia trước. Tôi vẫn nghĩ là hai người này đều không phải là kẻ là sát nhân. Chứng từ số 8 dấu chân đàn ông cỡ nhỏ.
chứng để mình nói chuyện với nó. Cái mặt nó bây giờ là cũng khó nói lắm, không biết là thiệt hay xạo nữa. Tôi nghi là xạo á, nhưng mà còn có lựa chọn một trong hai, một là nghi vấn hay là nói dối. Nhưng mà nếu mà nói dối thì mình phải có bằng chứng, còn nếu nghi vấn thì tôi không chắc hai cái đó. Bằng chứng thì nó có thể là cái đôi giày cỡ nhỏ. Hồi này muốn chắc ăn phải coi. Why are you just sitting there? Tôi phải coi gameplay thôi. Lần này tôi bó tay. Em đợi tôi xíu. Tôi coi gameplay thì chắc ăn. Ồ, tính là mình chưa thẩm vấn cái ông kia nữa kìa. Cái phần trước mình chưa thẩm vấn cái ông chồng nữa, tập trước á. Em đợi tôi xíu. Why are you just sitting there? Rồi tới nè. Chắc là nói thiệt á. Tôi đang nghĩ là nói thật. Believe what? It's rabbit's blood. A guy at work brought him in and I helped him skin them. Nó nói là đôi giày có thể là vết máu của thỏ. Tại vì nó làm thịt gọi là làm bằng thỏ gì. Không biết tôi đọc đúng không. Do you know anything about ropes, Hugo? As much as the next man. I was a scout. I learned some more in the army. Không biết cách xài thắt dây thần hay không. Ngày xưa tôi là hướng đạo sinh. Sao rồi, nhìn lại rồi. Cái mặt của ông này rất là khó đoán nè. Tôi nghĩ là xạo rồi đó. Ghi ngài nha. You learned to strangle with the rope in the army? With rope, with my bare hands, but mainly with wire. I learned a lot of things in the army, but I still didn't kill my wife. For argument's sake, what type of rope would you use? If I had to, I would use a triple Đúng braid. hai câu rồi đó. Less flex, easier to control. Sử dụng móc sắt. Your wife was beaten with a tire Giờ iron, nào Hugo. tính cần bởi An một appropriate cái choice of móc tool sắt for a mechanic. I know nothing phù hợp about với thợ any máy. tire iron. Tôi không biết móc sắt nào cả. Nói dối rồi. Cái này lớp dính máu nè. Trang phục HM, đồ phục làm việc màu xanh lá dính đầy máu. HM chứng tỏ là thằng này chứ gì nữa. Thằng này tên là Hugo cái gì đó. Đúng cái tắc của nó đó. Giờ là nói dối à. Anh em mình có phải nói dối không? Có nghĩa là mình chọn nghi vấn hoặc là nói dối hoặc là nói thật.
Why are you just sitting there? Không phải chọn là trang phục à. Chọn cái này à. Ổn quá ta. Cái này cột số mấy vậy ta? Cột số 3 đúng không? Why are you just sitting there? Nó chọn cái đồ đập đó. Chọn cái này nè. You're lying, Hugo. You're gonna have to come clean on this. You got no proof. Mà không có bằng chứng. Your wife drove a Chevrolet, Hugo. What make of car do you drive? A Chrysler Airflow. So I guess that explains why the tire iron that killed your wife came from a Chrysler. Đúng rồi. Đó tôi biết phải lên mạng coi. Lấy từ xe We này. found your wife's car. Someone parked it at the school late last night. Do you have anything to say about that? It wasn't me. Where do you keep your work clothes? I keep them at work in my locker. Nói dối rồi. Cái bộ đồ đó ở trong xe. Thôi là mình chọn cái này á. Đã chọn sai là ăn cám rồi. Đó là nói dối. Enough lies, Hugo. Your overalls put you at the scene of the crime last night. My overalls are in the laundry of my house. Nếu mà sai là coi như nó chối luôn, mình không có bắt được nó. Có phải nhận tội không? Đồ phục chắc rồi. Nó nói đồ phục nó bỏ ở nhà mà. Đó, nó nhìn được phía khác rồi. Cái gọi là cái khảo sát ở bên nước ngoài á, là nói ai mà nói dối á, thì sẽ có hiện tượng là sẽ đánh mắt qua bên trái anh. Đó, thấy không? Why are you just sitting there? Tính, chọn đúng rồi đó. Green overalls, bloodstained. Bộ đồ này quần của anh, found in the trunk chữ of your HM wife's car. trên ngực trong là cốp xe của vợ anh. They can't be mine. Không thể là Why, của tôi. Hugo? Tại sao Hugo? Because if they were yours, they'd be in the incinerator too. Đừng thẩm vấn này. Kêu buộc tội liền. Rồi xong rồi. Nói chung là đủ bằng chứng để buộc tội nó rồi đó. Nhưng mà tôi không buộc tội. Tôi qua phòng thẩm vấn tiếp theo để tôi thẩm vấn cái thằng này. Còn là phòng chụp hình. Còn một phòng nữa đó rồi, phòng thẩm vấn nữa. That's that cop. Seems like a decent guy. Còn một phòng nữa đâu ta? Còn cái thằng kia nữa. I got the jitters again. Boys, you've really come through this time, haven't you? Một phòng nữa đâu ta? Captain, we were on our Chuẩn way bị chuẩn bị nghe thẩm vấn Rooney. Tôi biết con quỷ này là một người quen cũ. Tôi phải xác nhận vào niềm tin của hắn. Thì Chúa là điên cuồng. Tôi sẽ tự tay xử lý hắn. Buộc tội gì vậy? Bắt sai thì thằng bị fail với sao em? Coi như là không bắt được nó luôn. See me asking for your sympathy, boy? Này nó cá lắm. Nó nhìn mặt nó lóc cá lắm. Thì tôi quýnh không sợ. You down on your luck, Eli?
I've had worse. My family ate roadkill during the Dust Bowl. But you have a job. A parolee has to have a job, correct? I had me a job down in San Pedro. I'm looking for something new. Mình nghĩ nó thiệt, cái đó giả. Nó nói là nó đã đi tìm việc làm nhưng không có việc làm. Tôi nghi ngờ mấy này quá à. Biết không tin là ai với ai hết trơn. Nó có thì tôi không tin. Nghi ngờ nha. Cái mặt của thì chứ khó đoán rồi. Tại vì nó không đánh mắt qua trái phải gì trơn. This place you work have a name? Hennessy Marine. You can't miss the place. Big yellow letters HM out front. They give you any workwear, Eli? Sure. Green coverall. Ồ, ông này mặc bộ đồ liền quần cũng xanh lá luôn. Giống bộ đồ mà tôi lấy được mà tôi kết tội ông chồng luôn. You ever tie up any of your victims, Eli? Không có bao giờ chó này như mình không? What would you call them? I can't say. I learned a long time ago not to go talking about the things I like. Talking about it just seems to get people's dander up. Answer the goddamn question, Rooney, before I brain you. See what I mean? Short answer is yes. You have any preference regarding rope, Eli? I know a good rope from a bad rope, if that's what you mean. That's not what you mean, is it? Any old rope will do me fine. Đó là ông muốn xài dây thừng mà. Chơi xài dây thừng nào cũng được. Tức là thằng này cũng tội phạm đó, tội phạm xâm phạm gọi là xâm phạm con nít đó. Em chọn nào đây? Mặt thấy mặt cũng nghiêm trang lắm anh này. Một nha. I've done 14 years in and out of prison, son. You think you can outweight me? You're wrong. Tôi chọn sao không được? Farm boy like you, Eli, must prefer Magay for roping. Am I right? I prefer braid. Tie hitching braid. It stays tight. You killed Mrs. Muller and stole her jewelry. That ain't so. I ain't done nothing like that. Gian rồi. Tôi nghĩ là số 3. Anh nghĩ số 3 tại vì thằng này nó nói là nó sẽ không giết người gì một cái ăn trộm trang sức, nhưng mà trong túi nó giữ cái con gọi là châm hình con bướm, nó đưa cho mình mà. I've done 14 years in and out of prison, son. You think you can outweight me? You're wrong. Không. Khó rồi. Mình nghi vấn là tại vì nó đưa cho mình chứ đâu phải là mình lột xác trong người nó đâu. You have no job and nowhere to live by the smell of things, and you need money. You've been in trouble before, Eli. Who do you think a jury will believe? I've been in trouble for other things, but I ain't never killed no one.
I saw that car Đối come tượng to có the phạm parking lot tội mà late không bao giờ last night. giết người. Man got changed there and put his coveralls in the trunk. I saw him drop the butterfly in the lamplight and he strolled out, cool as you like. And I went over and I picked it up. Sao? Giờ thêm buộc tội ai nữa? You're as good as done, Mr. Rooney. All it will take now is some paperwork. I say we bust in there and find the goddamn evidence. Bây giờ cái nào cũng lưng chừng, thằng này cũng không phải là người kỹ người đâu. Thế là không phải đơn giản như vậy. Tôi cảm nhận được. Nhưng mà nói chung là phải một trong hai, chắc chắn một What trong are không. we waiting for? Tôi đang suy nghĩ ông hối ông biết mua bây giờ. Cái của mình làm hưởng lương chung. Cứ buộc tội thằng này trước đi, về sau để bắt mà là về sau mình bắt thằng thật sự sau qua dự án sau. Tại thằng này nói chung thằng này nó cũng ấu dâm mà. Tha cho ông kia đi, ông kia ông về ông nuôi con. Eli Rooney, I'm charging you with the first degree murder of Deirdre Muller. You want to put me back in the stir that badly, boy? You go ahead and try. I'll beat that rap. I ain't a killer. Tán sáng mặt tay. Phelps, Galloway. Congratulations, Ăn mừng trước đã. Drink, boys? Uống chứ. I think you'll receive Hai a người commendation từ for người this bằng one. khen đấy. In the meantime, I'll speak to the DA about expediting the passage of the case. We need swift and merciless justice for poor Deirdre. Rồi, quán tiếp theo. Chiếc đầu. Đúng được 13/14. 4 sao. Nhớ lại ngày xưa lúc mà thời chiến. Phelps, we captured 2 regular army. Lieutenant! Phelps, we've been over this. That sniper barely missed you back on the beach. Until the mission is over, there'll be no more saluting or signs of rank. I'm in charge here, Medier! Do you wish to interrogate the prisoners? No, they're beat. Why they look so sullen? You're wondering why we haven't killed them yet. There's no greater shame than being taken prisoner. Get this, Golden Boy actually seems to know what Chiều he's dắt doing. ở mình quá. Nhật, bác sĩ Nhật. See that, boys? He slapped that Jap right upside the head. It was merely to remind him of his place. His shame was the tone of voice that he used with a superior. I respect the Japanese, Corporal. Respect, we're here to kill the sons of bitches. Do you know why we are fighting the Japanese, Private? With respect, sir, these bastards attacked Pearl Harbor. Chắc chắn chân châu And cảng why did they quá. attack Pearl, Private? Because they hate Không the có nhắc US chân of chân châu A cảng and nha. our way of life. Rồi là They sao attacked chân the châu US cảng because rồi. we cut off their oil. What would we do if another country denied us the gas to run our cars? Phelps. I was just discussing with Finbar here how well you were doing. Have a seat. Yeah, it's my real name. And you can just forget all about it. You boys have a new case. A poor Hispanic woman murdered near City Hall and left lying naked in an alleyway. Another naked woman, sir? Yes.
Là một người phụ nữ vừa bị giết. Phelps is Cái cách politely trying giết to chóc hint cũng that giống he như thinks the hai man vụ is trước nữa. Vụ ấy là 3 vụ này chung một người. You win some and you lose some in police work. You're happy with the Mueller case, sir? Over the moon, boys! The DA couldn't be more pleased with the evidence, the witness, and the lack of an alibi. Now, get out there and catch me another sinner. Thôi ốp nha anh em. Bữa sau làm tiếp. Bây giờ nó đang ở giữa chuẩn bị qua những vụ án tiếp theo thì mình ốp đi. Để bữa sau mình làm nó ok hơn. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video nha. Giờ tôi ốp chút xíu rồi mình làm K2 thôi. Ok, bye bye.